Xin chào quý vị, Minh Đức đang trở lại với quý vị trong không gian của những câu chuyện là gợi lại những ký ức tươi đẹp. Thì đến với chương trình Ký ức tươi đẹp, những khách mời của chương trình đã mang đến rất nhiều những câu chuyện về ký ức của họ. Và khách mời ngày hôm nay thì Minh Đức nghĩ rằng là cho dù ký ức của anh ấy nó có như thế nào thì qua cách kể của anh ấy nó cũng sẽ vui mà thôi. Một anh chàng dí dỏm hài hước mà ở ngoài đời thì lúc nào anh cũng làm cho mọi người cười. Bản thân anh ấy cười trước rồi. Đó, thì không biết ngày hôm nay biết đâu sẽ có những câu chuyện là trầm lắng hơn, sâu lắng hơn để thấy một góc khác về anh ấy thì sao. Chúng tôi cùng chào đón khách mời tiếp theo của Ký ức tươi đẹp, ca sĩ, nhạc sĩ, MC Hoàng Rapper. Dạ, xin chào anh Minh Đức, xin cảm ơn lời mời của anh đã gửi gắm đến em để ngày hôm nay có cơ hội gặp gỡ quý vị khán giả của chương trình Ký ức tươi đẹp ạ. Hôm nay trông cái dáng vẻ này thì không có vẻ giống như một rapper lắm nhỉ? Dạ, bình thường mọi người hay góp ý với em thôi, bây giờ có tuổi rồi đâm ra mình có chững chạc. Dạ. Rồi, khi chúng ta nhắc đến cái chữ là có tuổi, tức là chúng ta cũng ý thức được rằng mình sống trên đời này cũng khá lâu. Dạ, vâng. Và sống càng lâu ấy thì càng nhiều ký ức, càng nhiều điều muốn kể, giống như người ta nói là già rồi bắt đầu lẩm cẩm ấy. Hoặc là anh còn nhớ chuyện ngày xưa đấy. Ngày xưa hơn nữa sẽ thành cụm từ là thành tinh đó anh. Thì cái ký ức đầu tiên nào Hoàng còn nhớ về mình? Từ cái tầm 3-4 tuổi trở đi là bắt đầu ký ức đã được ghi nhận lại trong cái CPU của mình rồi đấy. Đấy. Trước khi đến với chương trình này thì em có suy nghĩ rằng là một khi nhớ lại những ký ức đó là tuyệt đối không được khóc. Phải dằn lòng là không được khóc. Gặp anh Minh Đức là phải lúc nào cũng vui lên. Là gặp tất cả mọi người phải truyền cho mọi người cũng cái năng lượng nào đó tích cực một tí. Em không có được cái tuổi thơ nó đúng chuẩn giống như bao nhiêu bạn trẻ khác. Đối với em, ký ức tuổi thơ nó gắn liền với thành phố Hồ Chí Minh nhiều lắm. Nhưng mà cái cụm từ ngày xưa vẫn là chữ Sài Gòn thôi. Mọi người vẫn cái gọi Sài Gòn thôi không sao. Dạ, đó giống như là một cái nôi của chính em vậy đó. Cái nôi này dung dưỡng, mặc dù bây giờ mình đã lớn, mình đã già đi rồi, tóc đã bạc rồi, nhưng mà cái đây vẫn là cái nôi nó chứa đựng biết bao nhiêu thứ, và đa số là nỗi buồn mà chỉ có Sài Gòn mới thấy được thôi, chứ bạn bè em hay là những bậc tiền bối như anh Minh Đức không có thấy được. Nhưng dù buồn hay vui thì nó vẫn là những ký ức đẹp để mình ghi nhận lại và mình khiến cho bản thân mình trưởng thành hơn. Em sinh ra Vũng Tàu, sau khi hạ sinh em xong thì mới đem em lên Sài Gòn để sinh sống. Cái căn nhà đầu tiên em ở có hộ khẩu thường trú ở thành phố Hồ Chí Minh đó là 85 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận Nhất. Mà bây giờ đó chính là cái nhà hàng Hoàng Thành á. Rồi đúng rồi, cái khu mà người ta gọi là Sài Gòn Center đấy. Dạ đúng rồi, thì nhà em là sát bên cạnh nhà hàng Square. Ngay trung tâm đó. Dạ, là ngay mặt tiền đường luôn. 85 Nam Kỳ Khởi Nghĩa. Tức là ngày xưa mình mình chẳng biết khái niệm là nhà mặt tiền đường ở quận Nhất là làm sao, mình chỉ biết đó là cái nhà mình ở thôi. Bây giờ mình lớn là trời ơi, khu đất vàng đó. Tại sao ba mẹ dễ dàng để có thể bán nó đi vậy? Hay quá vậy. Khoảng thời gian đó là Sài Gòn nó dung dưỡng cho em rất nhiều thứ. Và em biết đến chữ Sài Gòn đầu tiên là bởi cái nhà sách. Cái nhà sách ở đường Lê Lợi á. Thì lúc đó mình mới biết cái chữ Sài Gòn là cái nơi mình đang sống là cái thành phố có tên là Sài Gòn. Đặc biệt em rất thích buổi chiều. Buổi chiều nó lãng mạn, nó sẽ dính liền với những cái cảm xúc nó tác động đến cơ thể mình. Thí dụ như là buổi chiều đó sẽ là phát sổ liên lạc. Và cô sẽ đề trong sổ liên lạc là nói chuyện riêng trong lớp. Là biết chắc chắn rồi. Ba đón về là em nhìn ánh hoàng hôn buông xuống, trời sao chiều buồn thế nào, lát nữa về tôi mới đập cho một trận. Là cái ánh chiều buồn nó buồn dữ lắm anh. Ai vui vui chứ em cảm thấy buồn, tại vì sắp đi ăn đòn rồi. Có một buổi chiều nữa, cũng là một buổi chiều sau khi ba đón em về, ba mới chở em ra cái công viên đối diện với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh á. To là to, ngay dưới bức tượng Bác Hồ đang đọc sách cùng với một đứa bé. Thì em với ba ngồi dưới, em thấy lạ, ô kỳ, sao hôm nay không chở về nhà, là ba lại chở ra đây. Thì ba mới hỏi nhẹ nhàng với em một câu rằng là nếu ba mẹ ly dị á, thì con ở với ai? Đó là lần đầu tiên em nghe được câu hỏi đó. Em mới hỏi, ủa ly dị là gì vậy ba? Ly dị là ba mẹ xa nhau đấy. Cái em không biết nữa, em không biết ly dị là làm sao, xa nhau thế nào. Rồi em biết ở với ai đây? Ở với mẹ thì xa ba thì chắc sẽ không bị ăn đòn nữa đâu. Còn nếu mà ở với ba mà phải xa mẹ chắc ăn đòn miết luôn á. Em chỉ nghĩ vậy thôi, chắc con ở với mẹ. Hoặc là những buổi chiều mưa, hoặc là những ngày Tết, cái mùi hương của pháo anh. Rồi em gom pháo về, rồi sắc pháo ngập đỏ cái sân. Những hạt pháo lép, em mới lấy thuốc pháo ra, em chụm lại một nắm. Sau em làm một cái nồi cơm nhỏ nhỏ ở đây em nấu cơm. Trời ơi, cơm chưa kịp chín mà mặt em đen trước rồi. Nó xè, nó xè. Nó rất nhiều kỷ niệm mà nó ngu ngơ lắm anh, nó vui lắm. Và nói chung là Sài Gòn nó mang lại rất nhiều kỷ niệm đẹp cho em. Nhưng mà cũng qua những cái câu chuyện mà Hoàng kể thì mình thấy là có rất nhiều những cái thú vui có thể là chúng ta đã bỏ qua, đã quên mất. Cũng như là vừa nãy nghe Hoàng kể chuyện là cứ mỗi lần bị cô phê vào sổ liên lạc như thế là thấy một trận đòn đang chờ mình sẵn, là phải chăng những cái đấy là làm mình ký ức buồn. Buồn là vì bị đánh. Buồn lắm anh, sợ lắm anh. Nhưng mà không ngờ là nhờ cái tật mà nói chuyện riêng trong lớp
Thế hóa ra bây giờ mình lại là MC nè. À đấy. Dạ. Mà ngoài cái chuyện là nói chuyện riêng thành làm MC Dạ. thì có cái gì nó góp phần để làm nên anh chàng rapper? Có đó anh. Đó chính là nhờ sự chia ly của ba mẹ. Em mới một khoảng thời gian em sống với ba, rồi một khoảng thời gian em sống với mẹ. Lúc đó mẹ cảm thấy nhớ em quá, đâm ra là cố giành giật em về. Nên thôi ba cũng chiều lòng về thì em sẽ ở với mẹ. Mà thật sự cái thiếu thốn tình cảm của ba mẹ, rồi xa cái nơi mình ở là cái nhà đầu tiên là 85 năm khởi nghĩa đấy à, nó khiến cho em cảm thấy bị lạc lõng lắm. Chuyển qua một cái môi trường mới hoàn toàn mà mình không quen với môi trường đó, cô đơn cực kỳ. Và có một lần em thử tự tử. Em mới lấy toàn bộ số thuốc trong cái tủ thuốc của nhà. Lúc đó em ở với mẹ không biết đâu. Cái em uống hết. Có bao nhiêu thuốc em uống hết. Rồi em viết lại một cái bức thư bằng bút chì. Em để lại, em để trên ngực. Xong em nhắm mắt em ngủ. Sáng hôm sau vẫn thức dậy bình thường. Và em nhìn lại thuốc. Em không biết tiếng Anh, nhưng em thấy đau bụng. Và có một lần em hỏi nhỏ mẹ thuốc này tên gì mẹ? À thuốc tiêu chảy, thuốc đau bụng. Em không biết thuốc gì, em nghĩ là uống Tức là cứ thuốc là uống dạ, là chết đúng không? Dạ, nhưng mà đó là một cái suy nghĩ nó bị dồn vô đường cùng của một đứa trẻ. Nó chịu quá nhiều áp lực của hai bên, của ba và mẹ, của bao nhiêu thứ trong cuộc sống, của môi trường mới, của bạn bè, rồi cũng sự bị ức hiếp này nọ. Đâm ra em mới làm những hành động dại dột đó. Và may quá mình chỉ bị đau bụng thôi. Nhiều anh rapper Mỹ chẳng hạn cũng hay kể những câu chuyện tương tự. Dạ. Đấy rất là do cái môi trường gia đình nó nhiều căng thẳng, nhiều sức ép dẫn đến việc là nổi loạn. Nên sau cái nổi loạn đó thì em mới phát hiện ra là em buồn quá em nghe nhạc. Nhưng mà càng nghe nó càng thấm vào trong lòng của mình, đó là một sự trải lòng. Nếu như mình không có bạn bè, mình không có người thân bên gia đình để tâm sự thì mình hãy trải lòng qua âm nhạc đi. Đó là em nghe nhạc, xong rồi tối em lại nằm mơ. Em được cầm micro, em đứng chung với Backstreet Boys trên sân khấu hàng ngàn khán giả, em hát. Thế là không biết từ khi nào mình dung dưỡng một cái ước mơ là mình sẽ được cầm micro đứng trên sân khấu, bất cứ vai trò nào cũng được. Rồi thế là mình bắt đầu với công việc viết ra. Mình sẽ viết ra thì cái thời gian đó là một cái thời gian để thanh niên như em dậy thì. Hồi đó em xấu anh, xấu quá à. Giờ cũng không đỡ hơn nhiêu mà ốm như ôm đen thui xấu quá à. Nên chẳng ai thương em hết, nên buồn lắm. Thế là mình viết nhạc. Mình mới đem những bài nhạc nước ngoài, mình viết thành lời Việt. Lúc đó mình chưa biết vi phạm bản quyền là gì đâu. Đâm ra là em cứ thế mà viết thôi, viết hết những tâm trạng của mình. Thế là mình tích cực tham gia những hoạt động văn nghệ trong trường nhiều hơn. Và cứ thế qua năm qua tháng em mới mạnh dạn em đem những cái bản nhạc nước ngoài em viết thành lời Việt. Em gọi tổng đài 1080, em hỏi số điện thoại ca sĩ để em giới thiệu bài. Quá ngầu luôn, mà thời xưa làm gì có đĩa anh. Thời xưa em chỉ có một cái máy cassette và cái băng cassette thôi. Em mới chạy ra tìm băng để nhờ người ta in ra, người ta lưu ra những bài hát đó. Sao em cầm nguyên một cái máy cassette, em cầm luôn cuốn băng, rồi em viết tay những cái lời Việt đó ra. Em gặp hết ca sĩ này đến ca sĩ kia, mà dễ gì tổng đài cho số ca sĩ, toàn là cho số công ty hoặc là cho số địa chỉ nhà thôi. Thì em cố gắng em chủ động em liên lạc. Dạ. Hồi đấy là gặp được những ai? Cái bài hát đầu tiên mà em được một ca sĩ chuyên nghiệp hát lại là một nhóm nhạc, đó là bài Oh Rise của nhóm Blue. Em viết lời Việt ra, em được sự hỗ trợ giúp đỡ tạo điều kiện của nhạc sĩ Tuấn Khanh để cho nhóm MTV hát. Trời ơi, ngày xưa cái cảm giác đầu tiên khi mà thấy được cái tên mình xuất hiện trên TV ở lời Việt Hải Hoàng, hay là cầm cái đĩa ghi lời Việt Hải Hoàng, nó sướng lắm anh. Trời ơi, tê quá, mình là dân chuyên nghiệp rồi đó. Ước mơ bao lâu được thành hiện thực rồi. Nhạc sĩ Tuấn Khanh là một trong những ân nhân của em, đã tạo điều kiện cho em để có được những bước đi đầu tiên đó. Đấy. Rồi tới gặp gỡ anh Phan Đình Tùng, rồi anh Lam Trường, anh Nhất Thiên Bảo của nhóm 1088 ạ. Đó là những ân nhân đầu tiên của em. Anh nào là người xúi em đi hát? Nhưng mà cái anh á, mà xúi em hát á, lại là anh Lý Hải. Đó là cái hoạt động trọn đời bên em. Thì anh ấy ra rất nhiều bài hát, trong đó có những bài vui, sôi động. Thì anh quản lý là anh Thuần với anh Lý Hải phát hiện ra cái chất giọng của em mỗi khi em hát demo cho mấy anh nghe. Thì cái giọng này cũng lạ lạ, thôi thử đọc rap rồi. Thử viết rap, thử đọc rap. Tức là khuyến khích đọc rap ngay từ đầu luôn. Ngay từ đầu luôn. Dạ, tự viết rap và tự đọc đi. Rồi mấy anh cho lên thu âm luôn, thế là được lấy luôn. Thế từ khi nào rồi có cái tên Hoàng Rapper? Đó là khi em được anh Hải tạo điều kiện cho, thôi rủ đi đóng phim chung với anh đi, phụ anh trong vài phân đoạn. Em sẽ đóng vai trò là một siêu quần chúng, xuất hiện lấy cái lưng hoặc là thấy cái tóc thôi là được rồi, hoặc là khiêng kiệu cho công chúa vậy thôi. Thì lúc đó trong đoàn có rất nhiều anh tên Hoàng. Thời đó là đã có anh Hoàng Mập rồi nè, anh Hoàng Mèo, anh Lý Hoàng là cháu của anh Lý Hải, rồi anh Hoàng Điện Ảnh, rồi anh Hoàng Make Up, nhiều anh Hoàng lắm.
Thì lúc đó mọi người kêu Hoàng một cái là khoảng 6-7 anh thì quay đầu lại nè. Thì mọi người cái cậu này cậu hay đọc rap cho Lý Hải, thôi thì đặt ổng là Hoàng Rapper đi. Thế là mọi người kêu em là Hoàng Rapper luôn. Là từ đó thì là thành từ đó cái em cảm thấy cái tên này không khá hợp với mình, em giữ luôn. Lần đầu tiên bước lên sân khấu cảm giác như thế nào? Hát mà chuyên nghiệp á, trên sân khấu là 50.000 3 bài ở Củ Chi. Thì lúc đó em có xin nhẹ anh Lý Hải, anh ơi cho em mượn cái nhạc beat của anh để em đi hát. Đấy, và sự nghiệp một ca sĩ đã bắt đầu thú vị như thế đấy. Dạ, và phải có một bước chuyển mình để trở thành một rapper có khả năng sáng tác và viết nhạc được, thì phải nhờ một cái sự kiện, một cái dấu ấn. Đó chính là em làm việc ở công ty đầu tiên, làm việc rất gắn bó, rất nhiệt huyết. Cuối cùng em bị đuổi em bị giảm biên chế. Tại vì lúc đó là em làm biên tập viên cho một đài truyền hình, nhưng mà lại giao cái chương trình là thời trang cho em. Thời trang thì không phải là cái sở trường, đâm ra có thể hiệu quả mình làm không tốt. Nên khoảng thời gian đó em rất buồn. Bởi vì em ngày xưa thì em lại học ngoại ngữ. Em bỏ hết tất cả những cơ hội để làm việc ở những công ty nước ngoài, để làm thư ký, để làm việc về hành chính. Em không thích cái sự bó buộc về thời gian đó. Thế là em không còn gì trong tay hết. Em bị mất phương hướng và mất cân bằng trong cuộc sống rất là nhiều. Rồi bỗng dưng anh giám đốc cũ của công ty đó cũng bị giảm biên chế, là anh cũng phải nghỉ công ty. Thế là hai anh em làm nhạc, viết nhạc. Và cái bài hát đầu tiên em cũng là viết sau khi em bị đuổi khỏi công ty. Từ một anh chàng chuyên đi viết lời cho bài hát nước ngoài, giờ đến bây giờ là tự có thể viết ra những bài hát của mình. Thì trong những cái bài hát của Hoàng thì Hoàng có kể vào đó nhiều những cái câu chuyện của mình không? Dạ, một số bài hát mọi người biết em từ thời năm 2011 đó, đó là năm rất là thành công của Khởi My và Hoàng Rapper với ca khúc Vì Sao. Thì trong album có rất nhiều ca khúc mà em đem chính cuộc sống của mình vào đó, và Khởi My là một trong những ca sĩ thể hiện rất thành công. Khi mà nghe em kể, nghe em tâm sự và các kiệu bài trong phòng thu là cô ấy cảm thụ rất là nhanh. Thì một trong những ca khúc mà em cảm thấy ưng ý và viết theo đúng cảm xúc của mình đó là ca khúc Đơn Giản. Đó là một cuộc sống đơn giản, em thích một cuộc sống như vậy. Và rất nhiều người nghe ca khúc này cũng tìm thấy bản thân mình trong đó. Rồi những ca khúc khác như là Cần Lắm chẳng hạn. Những cái bài có 2 chữ thôi đúng không? Dạ, toàn những bài 2 chữ. Nó có liên quan gì đến, nó là ngẫu nhiên thôi hay là nó là một cái chủ định của Hoàng? Lúc đầu là ngẫu nhiên, nhưng càng về sau em cảm thấy là gì nữa, cái duyên mình hợp với 2 chữ này sao. Và em thích sự đơn giản thôi, em không thích quá cầu kỳ. Đơn giản đúng không? Dạ. Thôi được, bây giờ trước khi tiếp tục câu chuyện với Hoàng Rapper thì chúng ta hãy cùng nghe anh chàng này hát tặng mọi người một bài nhé. Có thể chúng ta đã nghe Hoàng hát rap hay là hát nhạc trẻ, hát nhạc sung ở rất nhiều sân khấu rồi, nhưng hôm nay chỉ với một cái guitar thôi thì Hoàng Rapper sẽ thể hiện giọng hát của mình như thế nào. Vừa nãy thì Hoàng Rapper có nói là bạn ấy thích những cái gì đấy giản dị, tự nhiên, và bạn ấy có một bài hát có cái tên rất tự nhiên luôn, Tự Nhiên. Hãy cùng nghe bài hát Tự Nhiên với Hoàng Rapper và guitarist Thanh Nhật. Giữ mãi trong tâm hồn bản chất con người Việt, trái tim tôi yêu Việt Nam. Na na, oh yeah. Na na na, na na na. Na, na. Tôi yêu công viên sáng tinh mơ, nhâm nhi cà phê đắng không đường, nhìn nụ cười vui của ai đó. Tôi yêu cơn gió mát thiên nhiên, yêu trời chợt nắng chợt mưa, rồi bỗng nhìn yêu đóa hoa dài thật tự nhiên, rất bình thường. Tóc bay trong gió, áo dài xinh, bình dân thôi, giản dị thôi. Vậy mà lại đem như bức tranh bước về quê hương Việt Nam. Non lá tre xanh đồng vàng, áo trắng tung tăng đạp xe, mộc mạc gần gũi giản đơn, giữ mãi trong tâm hồn bản chất con người Việt. Trái tim tôi yêu Việt Nam. Tôi yêu Việt Nam. Tôi yêu Sài Gòn. Tôi yêu Việt Nam. Trái tim tôi yêu Sài Gòn.
Đó, xin cảm ơn Thanh Nhật rất nhiều. Cảm ơn đến Nhật. đây để cùng với Hoàng chia sẻ một cái phần biểu diễn mà có lẽ ít khi chúng ta cũng được nghe Hoàng rapper hát theo cái phong cách mộc mạc như thế này lắm. Dạ. Đấy, mọi thứ tuôn ra rất là tự nhiên. Như thể mình là người Việt Nam thì mình sẽ hát về người Việt Nam mình như thế vậy đó. Dạ. Thì từ khi nào mà Hoàng nghĩ ra cái ý tưởng viết một cái bài hát như thế với cái tên như thế? Đó là tình cảm của em dành cho Sài Gòn. Em thích những cái buổi sáng mà đó là những buổi sáng không phải em dậy sớm mà là em thức trắng nguyên một đêm luôn. Em làm việc rồi em sáng tác nhạc khi mà mình bí ý tưởng quá, rồi thấy được ánh bình minh ra công viên, nhìn mọi người tập thể dục, rồi nhâm nhi ly cà phê, tự nhiên những chi tiết nhỏ nhặt nhất thì mình mới lượm lặt lại, mình vun vén. Và đó là một cái tình cảm nó khó diễn tả, giống như cái tính chất của Sài Gòn. Người Sài Gòn rất là tự nhiên, mộc mạc, dễ thương, gần gũi. Và bất cứ những gì mà liên quan đến Sài Gòn, nó càng cổ, nó càng xưa, nó càng gần gũi với cuộc sống thì nó càng dễ thương và càng tự nhiên vậy. Đấy, một anh chàng mà đã từng là một đứa bé sống rất là nội tâm như thế, và đôi khi có những cái suy nghĩ nó rất là lạ. Với một cái đời sống như vậy thì không hiểu là khi mà yêu thì anh chàng đến như thế nào. Nói về chủ đề yêu thì nó hơi rất là tò mò, sâu rộng lắm anh ơi. đấy. Nhất là một anh chàng mà lúc nào tăng động như thế này thì không biết là trong tình yêu anh ấy có thời gian nào để cho cái sự sâu lắng, tự nhiên, giản dị hay không? Đa số là em đều đem chuyện tình yêu mình vào trong sáng tác của mình hết. Nói về chuyện tình cảm, tình yêu thì dường như em hơi bị tận dụng mà có khi hơi lợi dụng luôn cái chuyện tình cảm mình vô việc sáng tác. Bây giờ nhìn lại câu chuyện tình của mình đi, có những cái gì mà Hoàng cảm thấy là nó thú vị đến mức mà mình không thể nào cưỡng được? Em ví dụ một cái cụ thể đi, nó cũng liên quan tới Sài Gòn vậy mới hay ấy chứ. Lại là một nhân chứng sống cho chuyện tình cảm của em. Đó là lần đầu tiên em uống cà phê, em gặp gỡ cô bạn gái tại Bến Bạch Đằng. Lúc đó cô bạn gái đi về khuya, không ai chở về, mới gọi điện thoại em đến. Khúc đó nghèo lắm, không có xe cộ gì hết trơn, em phải mượn xe của Phúc Bồ á. Lúc đó em ở chung nhà của Phúc Bồ. Xong cổ đang có chuyện buồn trong gia đình, em mới lúc đó là lại đi ngang qua cái Bến Bạch Đằng, em tạt ngang vô, em dẫn cho cổ vô để cổ uống cà phê và nhìn ra sông. Cái cảm giác đó mình muốn được trải lòng, thế là cổ hết kể hết, tâm sự hết, em chỉ việc em ngồi em nghe thôi. Và em sáng tác ra ca khúc Vì Em. Vì Em. Và cô đó là bà xã em bây giờ luôn. Trời ơi, em không ngờ biết vậy rồi đó, đừng có chở ra cà phê làm gì. Cuối cùng dính tới giờ luôn đó anh. Lại là Sài Gòn tạo nguồn cảm hứng cho em để có thể sáng tác ra những ca khúc, để em tặng cái ca khúc Vì Em đó để giúp cho cô ấy vui hơn. Và cũng thay cho cái lời tỏ tình của Cô ấy mình. là mối tình thứ mấy của em? Thứ N ấy nè. Em không nhớ được bao nhiêu mối tình đã trải qua cuộc đời mình nữa. Đấy, tức là một anh chàng trai mà ngày xưa cứ mặc cảm mình là vừa xấu đen đen này. Càng mặc cảm, đấy, càng bị yêu đơn phương ngày xưa. Càng lớn lên càng vậy thì không biết thành công hay không, nhưng mà em lại càng muốn trả thù cho tình yêu hay sao anh? Tức là em chủ động tấn công hay là em chủ động tấn công trong rất nhiều mối quan hệ. Cứ hãy đẹp là em thích là em cua liền, em tỏ tình liền. Thậm chí có một thời gian là em yêu cùng một lúc rất nhiều cô, và bây giờ mình mới phát hiện ra đó không phải là yêu, mình chỉ yêu bản thân mình thôi. Đấy, mình là sự ích kỷ. Đấy thì cũng là một anh chàng ích kỷ như thế. Một anh chàng mà yêu như là muốn trả thù cái quá khứ là ngày xưa là vừa xấu của mình đó. Thế mà rồi bỗng nhiên lại có thể chấp nhận là trở thành một người chồng, một người cha sớm như thế. Cũng là một điều người ta hơi bị ngạc nhiên, hẳn là người phụ nữ kia phải có gì đấy hết sức đặc biệt. Sớm thì chắc không sớm đâu, cũng tầm 30 rồi anh. Nhưng mà so một nghệ sĩ thế là sớm đấy. Dạ, nhưng mà rõ ràng cũng phải có những cái dấu ấn, một cái sự kiện đó khiến cho em phải thay đổi 180 độ như vậy. Có nghĩa là em đã không biết trân trọng những tình cảm của những cô gái khác trong suốt một khoảng thời thanh xuân của chính họ cũng như là của chính em. Luật nhân quả nó nhãn tiền lắm, nó tới liền luôn. Thế là em thương một người, thương cực kỳ luôn, em muốn xây dựng cuộc sống tương lai với họ luôn. Rồi đến một ngày nọ họ ra đi không một lý do, không một tin nhắn, không một bóng hình nào có thể động lại được hết. Và em thực sự rất là chơi vơi và em rơi xuống vực thẳm luôn. Bao nhiêu cảm giác ngày xưa mình đối xử với người khác như thế nào, bây giờ em phải chịu đựng lại y chang như vậy. Mình mới phát hiện ra rồi ngày xưa quá khứ mình đã quá sai lầm. Không một lời xin lỗi nào có thể bù đắp nổi cho tất cả những cái sự tổn thương dành cho những cô gái khác hết. Nên khi được nghe vợ em tâm sự chuyện buồn của riêng cổ, được tiếp xúc với cổ, được lắng nghe, được chia sẻ, em mới cảm nhận được tình yêu nó là cả một quá trình, chứ không phải là những cái thành tích để mình có thể khoe với mọi người khác được. Quen được bà xã em hơn 3 tháng rồi, đến tháng thứ 4 lại quyết định là cưới luôn đó anh.
Mọi thứ nó diễn ra rất là tự nhiên và đôi khi rất là ngẫu nhiên. Đó, ngay cả chuyện tình yêu và cuối cùng là cái chuyện là cầu hôn nhân cũng vậy. Thì một cái cuộc đời mà nó diễn ra nó cứ suôn sẻ, nó cứ đều đều và rất là tự nhiên như thế. Thì bây giờ khi mà nhìn lại có cái tiếc nuối nào là bây giờ có thể làm gì để bù đắp lại thì mình sẽ làm tốt hơn cho cái tiếc nuối đấy. Đa số nếu mà trong công việc á thì em ít có cái nào em tiếc nuối lắm, bởi vì có thể là thành công em có ít, thất bại em có nhiều, nhưng mà những lần thất bại đó em đều cố gắng hết sức mình rồi. Đâm ra là mình không có việc gì phải xấu hổ hết, mình chỉ rút kinh nghiệm cho nó tốt hơn thôi. Nhưng mà trong những cái mối quan hệ, thứ nhất là tình yêu thì em đã chia sẻ với anh rồi, không có lời xin lỗi nào có thể bù đắp lại sự tổn thương dành cho tất cả những cô gái khác hết. Nên bây giờ em cố gắng là một người thật tốt với vợ mình, thật tốt với gia đình. Không bao giờ em có hai chữ phản bội được hay lăng nhăng gì được hết nữa. Đấy, mọi người nghe đây giống như là một lời cam kết đúng không? Dạ vâng, em lúc nào phải cố dặn lòng, mặc dù em là đàn ông, em rất là yêu cái đẹp, em rất là yêu phụ nữ, em luôn luôn phải dặn lòng là vợ là số 1, vợ là số 1, vợ là số 1, nếu vợ là số 2 là không ai là số 1 hết. Nhưng mà trong mối quan hệ tình bạn, em có rất nhiều sự tiếc nuối. Cấp 3 là em hay bị ăn hiếp lắm, em bị bắt nạt, bị đánh trong trường lắm. Lên đại học thì em mới biết bạn là gì, những người bạn ở tỉnh khác không. Đâm ra khi mà tốt nghiệp xong thì mỗi người một nơi hết rồi. Nên em ước gì mà có khoảng thời gian để tất cả anh em gặp lại nhau nè. Nhưng mà đến khi đi làm nè, bạn thân em còn ít hơn nữa. Bạn đồng nghiệp em thì nhiều lắm, nhưng mà để bạn thân để trải lòng á, chắc có lẽ là có Hoàng Phi. Hoàng Phi là một trong những nghệ sĩ mà sát cánh với em ngay từ những khoảng thời gian đầu, mà ngay lúc em bị đuổi khỏi công ty á, thì Phi chia sẻ với em rất nhiều, và Phi cũng nhiều chuyện buồn chia sẻ với em lắm. Thì hai đứa chơi rất là thân. Mà cái lý do thân á, tại vì tính cách của hai đứa hoàn toàn trái ngược nhau. Phi là cương, là em là nhu á. Phi là một mặt đen, là em là trắng tinh luôn á. Hai đứa tính cách hoàn toàn trái ngược thì hóa ra là chơi rất là hợp. Nhưng có một lần Phi biết em đi diễn ở Vũng Tàu, thế là Phi xung phong thôi để em chở anh đi, hai đứa xe máy đi. Thì khi em diễn show xong thì lúc mà Phi lấy xe ra chở em về, lúc đó khán giả biết Phi rất là nhiều nên nhiều người đến xin chụp ảnh. Có một chị gái đến xin chụp ảnh với Phi thì đột nhiên có một anh trai ở đó đến tấn công Phi và tát thẳng vào mặt Phi một cái bốp. Thì lúc đó em đang đứng sát bên luôn. Thì sự việc nó xảy ra rất bất ngờ. Và thực sự lúc đó em không biết làm gì hết, em bị bất ngờ, em chỉ đứng yên một chỗ thôi. Thế là lúc đó lập tức là Phi dựng xe xuống rồi Phi đi thẳng vào bên trong luôn. Em với Phi cũng đi thẳng vào bên trong để cho an toàn. Cái hành động đứng yên một chỗ đó của em khiến cho em áy náy và ăn năn đến tận bây giờ luôn. Tại sao một người bạn thân của mình như vậy, một đứa em của mình như vậy, mình lại không đứng ra bảo vệ nó? Có phải chăng là mình là quá nhút nhát, mình chưa đủ bản lĩnh, hay là mình chưa đủ xứng đáng để làm bạn với Phi hay như thế nào đó? Khoảng thời gian nó rất là lâu rồi, thời đó em còn trẻ lắm, khoảng từ năm 2012 gì đấy. Nếu em nghĩ bây giờ nè, em mà làm được có vô cái trường hợp đó thì biết tay. Dạ, thì đương nhiên em sẽ giữ cái hình tượng nghệ sĩ của mình cũng không quá động tay động chân, nhưng ít ra cũng phải lao ra để bảo vệ người đồng đội, đồng nghiệp của mình chứ. Tại sao lại đứng yên một chỗ mà quá hèn nhát như vậy? Đúng là trong cuộc sống của chúng ta nhiều khi có những cái hành động ngay lúc nó xảy ra thì mình không lý giải được. Sau này đúng mà khi mình nghĩ lại thì mình thấy tiếc nuối. Nhưng không sao, thì cuộc đời có bao giờ là hoàn hảo đâu. Có khi Hoàng Phi cũng đã quên cái chuyện đấy rồi. Thì sao em ấy hoài luôn. Nhưng mà đến hôm nay nếu mà Hoàng Phi có nghe được câu chuyện này thì để nhớ rằng là người bạn thân của mình vẫn luôn nhớ lại cái kỷ niệm đáng nhớ ấy. Tự nhiên mình thấy đây một anh chàng cũng rất là sâu lắng, rất là thú vị, cũng rất là bất ngờ, một góc nhìn hoàn toàn khác về Hoàng rapper. Xin cảm ơn Hoàng rất nhiều. Chúc Hoàng lúc nào cũng nhiều niềm vui và lúc nào cũng vui với cái hạnh phúc đang có của mình. Dạ vâng, cảm ơn mình rất nhiều. Và thật sự là chương trình Ký ức tươi đẹp đã giúp cho Hoàng được trải lòng, và thậm chí là phải nhờ anh Minh Đức ngồi đây thì Hoàng mới có thể tự nhiên mà có thể trải lòng. Một số câu chuyện trong ngày hôm nay là chưa bao giờ Hoàng kể ở đâu hết, và nhờ anh Minh Đức mà em mới có nhiều động lực để em kể ra. Và quý vị thấy Hoàng đã giữ đúng cam kết của mình. Hoàng đã cố kể câu chuyện của mình mà không rơi nước mắt. Dạ. Và quý vị cũng đừng quên là chúng ta sẽ còn rất nhiều câu chuyện thú vị như thế này nữa trong chương trình Ký ức tươi đẹp. Chương trình đến với quý vị trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Bus. Đến đây thì Minh Đức và Hoàng Rapper xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.